Các bạn có thể thấy ở trong tiêu đề video, năm nay đánh dấu hành trình 10 năm kể từ ngày mình bắt đầu lộ trình điều trị tâm lý đầu tiên với therapist tại Mỹ. Mình ít khi chia sẻ về chủ đề này ở trên kênh bởi vì thứ nhất nó là một đề tài rất là riêng tư và nhạy cảm đối với mình. Nó chạm đến những phần đen tối nhất trong con người của mình, do vậy mình cảm thấy rất khó để chia sẻ. Thứ hai là mình biết rằng là không phải bạn nào cũng có cơ hội và điều kiện để đến tư vấn với những chuyên gia như là therapist. Cá nhân mình thì mình rất là may mắn bởi vì toàn bộ lộ trình của mình trong 10 năm qua hầu hết là miễn phí hoặc chỉ trả với chi phí rất là thấp. Bởi vì mình bắt đầu lộ trình khi mình còn là sinh viên ở một trường đại học và tất cả mọi chi phí đều được nhà trường chi trả. Sau khi tốt nghiệp mình lại trở thành giảng viên ở một trường đại học cũng rất quan tâm đến sức khỏe tinh thần. Do vậy cái chi phí điều trị tâm lý được nhà trường hỗ trợ rất là nhiều. Mình biết rằng là không phải trường đại học nào ở Mỹ cũng có những cái hỗ trợ như vậy, và những bạn ở Việt Nam thì lại càng khó hơn khi được tiếp cận những dịch vụ cao cấp như vậy với cái chi phí thấp. Tuy nhiên 3 tháng trước thì mình có nhận lời mời đọc và viết lời giới thiệu cho bản tiếng Việt của cuốn sách này. Cuốn sách Bẫy Hạnh Phúc của tác giả Dr. Ruth Harris. Đây là một cuốn sách bán rất là chạy ở Mỹ và đã bán được hơn 1 triệu bản. Thì sau khi đọc cái cuốn sách này, và đây là một cuốn sách rất là thú vị về đề tài tâm lý học, thì mình đã đưa ra 2 quyết định rất lớn. Quyết định thứ nhất là mình đã nói chuyện với therapist của mình và chúng mình cùng đưa quyết định rằng là mình sẽ ngừng lộ trình điều trị tại đây, khép lại hành trình 10 năm tham gia điều trị tâm lý, và mình sẽ chuyển đến một chương mới tự điều trị tại nhà và sử dụng rất nhiều bài học và kiến thức mình có được từ cuốn sách này cũng như cái hành trình 10 năm được điều trị tâm lý bởi chuyên gia. Quyết định thứ hai cũng được truyền cảm hứng từ chính cuốn sách này, bởi vì tác giả giúp cho mình nhận ra rằng là mình có thể sử dụng câu chuyện của mình, những gì mình học được, mình chắt lọc được qua hành trình cá nhân của mình và chia sẻ với mọi người, để cho các bạn dù chưa có điều kiện đến tư vấn tâm lý chuyên nghiệp, các bạn có thể học được từ cái trải nghiệm của cá nhân mình, có thể học được những cái bài tập mà các bạn có thể thực hành tại nhà. Có những điều mình nghĩ rằng là nó có thể giúp cho bạn vượt qua những giai đoạn khó khăn, kể cả khi bạn chưa có điều kiện hoặc chưa có cơ hội để đến tư vấn tâm lý. Do vậy ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn 10 điều mình học được sau 10 năm điều trị tâm lý, cũng như những kiến thức, kỹ năng và bài tập mình chắt lọc được thông qua cuốn sách này. Bài học đầu tiên mình có được là trị liệu tâm lý không chỉ dành cho những người điên. Bài học này mình học được 10 năm trước trong một buổi orientation, tức là buổi định hướng đầu tiên trong tuần đầu tiên của mình ở Mỹ. Và khi đấy mình đang học thạc sĩ ở một trường Ivy League rất là danh giá ở Mỹ có tên là University of Pennsylvania hay là UPenn. Đây là ngôi trường trong mơ của mình thực sự rất là thích cái buổi định hướng orientation của trường, bởi vì nhà trường có tách nhóm sinh viên quốc tế riêng và mình được đào tạo rất là nhiều về học thuật ở Mỹ này, về văn hóa ở Mỹ này, và còn về sức khỏe tinh thần nữa. Thì mình còn nhớ là một trong những buổi orientation đầu tiên ấy, thì bọn mình được gặp một chuyên gia tâm lý làm việc tại nhà trường. Thì cô ấy có đến và nói rằng là trị liệu tâm lý không chỉ dành cho những người điên, bạn đừng nghĩ là phải crazy. Cô ấy dùng từ đấy thì người ta mới đi gặp chuyên gia tâm lý. Trị liệu tâm lý dành cho tất cả mọi người và những ai đang cần khi mà họ gặp khó khăn về tâm lý. Thì trong đầu mình lúc đấy mình cũng nhận ra rằng là mình đúng là thiếu sót và mình thiếu hụt rất là nhiều kiến thức về sức khỏe tinh thần. Bởi vì bạn biết đấy, 10 năm trước ở Việt Nam cái suy nghĩ về việc làm sao để bảo vệ sức khỏe tinh thần cũng như là những cái dịch vụ tư vấn tâm lý rất là ít. Mình hầu như không có kiến thức nào về cái chủ đề này. Thì cái bài học đầu tiên ấy, nó khiến cho mình nhận ra rằng là mình không nên có suy nghĩ là cái người bị điên hay là thần kinh phải vào trại tâm thần thì mới cần đến cái phác đồ điều trị tâm lý. Những người bình thường như chúng ta cũng có những lúc cần có sự giúp đỡ, và việc trị liệu tâm lý có thể sẽ rất cần cho một số đối tượng ở một số trường hợp nhất định. Do vậy mình không nên có những cái tư tưởng lệch lạc, phiến diện về việc điều trị tâm lý và về sức khỏe tinh thần. Nhưng đôi khi chính bạn không biết được rằng mình đang gặp phải vấn đề về tâm lý. Thì đây là bài học thứ hai mà mình nhận được ngay trong tháng đầu tiên mình học ở UPenn. Thì trở lại câu chuyện, sau cái buổi orientation, buổi định hướng thì mình biết được rằng là nhà trường có rất nhiều dịch vụ chăm sóc sức khỏe tinh thần miễn phí cho sinh viên. Thế nhưng mà mình quá là bận ấy, vì mình phải bận đi học này, mình làm quen với môi trường mới này. Thế do vậy mình tạm gác cái vấn đề về sức khỏe tinh thần ở một bên, là mình chỉ tập trung vào học thôi. Thế nhưng một lần tình cờ thì mình có tham gia một cái buổi workshop dành cho sinh viên quốc tế. Thì cái cô tư vấn tâm lý mà mình gặp trong cái buổi orientation ấy lại đến một lần nữa. Và cô ấy có nói rằng là các bạn hãy cho tôi 5 phút và làm cái bài khảo sát này để biết được rằng là tình trạng tâm lý của bạn như thế nào sau tháng đầu tiên học tại UPenn.
Thế là mình được phát cái tờ các câu hỏi, thì mình cũng không nhớ nội dung cụ thể, nhưng mà đại khái là cái câu hỏi của nó cảm giác thực sự không liên quan lắm ấy. Ví dụ như là bạn đang ăn ngủ như thế nào này, 20 ngày gần đây thì bạn có cảm thấy bồn chồn hay không, bạn có mất tập trung hay không, cái việc ăn uống của bạn có ăn nhiều không, và ăn ít quá hơn so bình thường hay không. Là những câu hỏi mà mình không nghĩ rằng là nó liên quan đến tâm lý ở cái thời điểm đấy. Thế mà sau khi mình hoàn thành xong câu hỏi thì cái mặt sau của bộ câu hỏi là cái cách chấm điểm ấy cho từng cái câu, và nếu mà bạn ở một cái mức điểm nhất định ấy thì người ta sẽ có cái lời khuyên cho bạn. Thì lúc đấy thì mình cũng nghĩ là thôi mình cứ làm rồi tính điểm xem thế nào. Thì mình rất là bất ngờ sau khi mình cộng dồn cái số điểm của mình lại ấy, thì đấy là một cái con số mà rất là lớn ấy. Thì xong rồi xuống thì cái lời khuyên là bạn đang có những biểu hiện về stress và rối loạn lo âu. Lời khuyên của chúng tôi là bạn nên tìm đến một người chuyên gia tư vấn để được hỗ trợ. Và mình cực kỳ là sốc. Mình không thể tưởng tượng rằng là mình đang có những vấn đề về tâm lý này. Có lẽ bởi vì là mình đã quen một cái áp lực của việc học tại Việt Nam, của việc đi làm tại Việt Nam, nó khiến cho mình bỏ qua những cái cảm xúc, cảm giác và những cái trực giác về tâm lý của mình. Mình chỉ nghĩ rằng mình không ngủ tốt bởi vì là mình mới đến một cái nước lạ và đấy là mình phải làm quen. Rồi là mình ăn không ngon là bởi vì là mình không quen với đồ ăn, hay là biểu hiện thiếu tập trung chẳng hạn là bởi vì mình chưa có giỏi tiếng Anh, mình lười, mình không có học tốt. Ví dụ như thế, chứ mình không bao giờ nghĩ rằng là đấy là một biểu hiện về vấn đề về tâm lý. Nhưng mà sau khi mình đọc cái kết quả của bài test đấy, nó là một cái báo động đỏ với mình, và mình đã tìm đến dịch vụ tư vấn tâm lý của nhà trường và bắt đầu cái hành trình trị liệu tâm lý của mình từ đó. Thì sau này nhìn lại, và nhất là sau khi mình đọc vấn Bẫy Hạnh Phúc thì mình có cái suy nghĩ rằng là một phần lý do tại sao mình không nhận ra các cái vấn đề tâm lý của mình khi đấy là bởi vì mình đang mắc phải một cái mà tác giả gọi là bẫy hạnh phúc. Tức là cái hoàn cảnh của mình khi ấy là mình đã phải vượt qua rất nhiều khó khăn, chông gai và thử thách. Nếu các bạn biết cái trường hợp của mình, các bạn biết rằng là mình sinh ra trong một gia đình không quá khá giả, mình đã phải nỗ lực rất là nhiều mới có học bổng, và mình đã có học bổng ở ngôi trường mình yêu thích nhất, cái gọi là dream school của mình ấy, là UPenn. Thế do vậy mình nghĩ rằng là mình đáng ra phải cảm thấy hạnh phúc, mình đáng ra phải cảm thấy cực kỳ tuyệt vời. Mình đã đến được nước Mỹ, mình được học ngôi trường mình yêu thích, mình biến ước mơ của mình thành hiện thực, thì mình không có lý do gì để mình buồn cả, mình không có lý do gì để mình cảm thấy stress, cảm thấy lo âu cả. Mình phải vui chứ, đúng không? Thế do vậy mỗi khi mình cảm thấy kiểu down mood hay là cảm thấy thất vọng thì mình lại nghĩ rằng phải vui lên, mình phải hạnh phúc lên, phải hớn lên, kiểu như thế. Thế nên khi mà mình cảm thấy mình không thể thoát khỏi cái suy nghĩ buồn bực ở trong con người mình thì mình lại nghĩ rằng là không được, mình phải xóa nó đi, mình phải đang hạnh phúc chứ. Thì đây chính là cái khía cạnh mà tại sao tác giả gọi là bẫy hạnh phúc ấy. Tức là bản thân mình tự cho mình vào bẫy. Bản thân mình tự ghìm cái đôi chân của mình nghĩ là mình phải hạnh phúc, thế này mới hạnh phúc, thế kia không hạnh phúc. Khi mình có những suy nghĩ tiêu cực ngoài hạnh phúc thì đấy là những cái suy nghĩ sai và mình phải loại bỏ đi thì mình mới được hạnh phúc. Nhưng mà sự thật là mình phải đối diện với những cảm xúc, đối diện với cái suy nghĩ đấy, mình phải thành thật với bản thân thì mình mới có thể chạm đến cái sự hạnh phúc đích thực, chứ không phải là bẫy hạnh phúc. Thì đấy là cái điều mà 10 năm sau mình mới thực sự ngộ ra được. Thứ ba, trị liệu tâm lý không phải chỉ có uống thuốc. Có rất nhiều bạn nghĩ rằng là đến gặp bác sĩ tâm lý, đến tư vấn tâm lý là người ta sẽ cho một viên thuốc, mình về mình sẽ uống và mình sẽ thay đổi, hoặc là mình uống một viên thuốc và mình sẽ trở thành một người khác. Thì thực ra mình biết là có những cái trường hợp hoặc là những cái đối tượng, cái hoàn cảnh cụ thể thì mình sẽ cần phải uống thuốc để kiểm soát tâm lý, khiến cho mình cảm thấy đỡ hơn. Thế nhưng mà có rất nhiều cái loại hình điều trị tâm lý khác. Bản thân mình trong 10 năm trị liệu tâm lý của mình thì mình chưa phải uống một viên thuốc nào hết. Và chủ yếu cái hình thức mà mình được điều trị là talk therapy, có nghĩa là mình được nói chuyện với chuyên gia tư vấn và họ gỡ rối, họ mở nút thắt và họ giúp cho mình luyện tập những bài tập để cho mình hiểu hơn về chính bản thân mình hiểu hơn về cảm xúc của mình và mình tìm cách tiết chế và điều hòa cảm xúc của mình. Thì đấy là cái phương pháp mà mình đã có trải nghiệm, và bản thân mình như mình nói, mình không từng phải uống thuốc. Ngoài ra thì đối với therapy cũng có rất nhiều loại hình khác. Chẳng hạn như là mình đã từng tham gia therapy 1-1, tức là mình nói chuyện 1-1 với tư vấn. Cũng có hình thức group therapy, tức là mình ngồi với một nhóm các bạn, nhóm nhỏ, bọn mình chia sẻ về những khó khăn và những vấn đề tâm lý của nhau. Thì sẽ có một người tư vấn, họ sẽ tư vấn chung cho cả một nhóm, và có những trường hợp riêng, phân tích riêng cho từng người một, và những người kia sẽ học được từ những phân tích đó.
Mình cũng đã từng tham gia therapy trực tiếp, tức là mình đến văn phòng của bác sĩ hoặc là tư vấn và mình được trị liệu ở ngay trong căn phòng đấy. Và mình cũng tham gia rất nhiều buổi tư vấn online, tức là mình và người tư vấn của mình sẽ gặp nhau trên Zoom chẳng hạn. Và mình sẽ chia sẻ về tuần qua của mình, những cái gì xảy ra trong cuộc sống của mình chẳng hạn. Và người tư vấn người ta sẽ nghe và người ta sẽ góp ý và người ta sẽ đưa ra những cái giải pháp và những cái bài tập, những cái cách để mình có thể điều hướng cái tâm lý của mình và đi thêm cái bước tiếp theo tích cực cho mình. Thì có rất nhiều cái hình thức therapy khác bên cạnh việc uống thuốc. Nếu các bạn cảm thấy cái việc uống thuốc khiến cho bạn cảm thấy sợ hãi khi tìm đến tư vấn tâm lý thì cái lời khuyên của mình rằng là các bạn không nên sợ. Đôi khi bạn không cần phải uống thuốc và mình chỉ cần tìm được cái người tư vấn tâm lý mà họ thực sự phù hợp với mình và họ hiểu cái hoàn cảnh của mình và họ biết đâu là cái phương pháp phù hợp nhất với mình, cái lộ trình nào là cái lộ trình mình nên theo. Thì cái việc mà hợp nhất giữa cái nhu cầu của mình và cái người tư vấn rất là quan trọng, chứ không phải tất cả mọi thứ thì đều có thể giải quyết bởi một viên thuốc hoặc là đều cần phải có thuốc mới có thể giải quyết được. Thứ tư, luôn có bài tập về nhà. Thực ra therapist họ chỉ là một phần của trải nghiệm thôi. Và nếu mà dùng cái quy luật 80-20 ấy, thì theo mình therapist họ chỉ chiếm 20% thôi. Tức là họ sẽ nghe câu chuyện của bạn, họ đưa ra góp ý và họ cho bạn một số bài tập hoặc là một số cái giải pháp nào đấy để bạn có thể ổn định và duy trì cảm xúc của mình tốt hơn. Thế nhưng mà để mà mình có được cái sức khỏe tinh thần tốt một cách bền vững á, thì 80% là mình phải tận dụng những cái bài tập, những cái kỹ năng, những cái kiến thức mình học được vào cuộc sống hàng ngày, ngay cả khi mình không gặp tư vấn tâm lý. Tại vì hàng ngày cái tình huống là những thứ mà nó khiến cho mình cảm thấy run lên bần bật hoặc là mình có những cái điểm nổ, cái điểm trigger ấy, nó khiến cho mình cảm thấy nhạy cảm. Thì những cái giây phút, những cái khoảnh khắc đấy ấy, thì mình phải nghĩ đến là mình đã được có những kỹ năng này, mình đã trang bị, mình đã có những cái bài tập này, ví dụ bài tập thở này, bài tập suy nghĩ tích cực, bài tập tách cái tư duy, các cái cảm xúc của mình khỏi bản thể của mình chẳng hạn. Thì mình phải luyện tập ngay trong cái tình huống đấy thì mình mới cứu bản thân mình khỏi cái hố đen nhất định đấy. Chứ mình không phải đợi đến cái buổi tư vấn tâm lý tiếp theo thì mình mới được giải pháp. Ví dụ trong cuốn sách này có rất nhiều bài tập rất là thú vị và có rất nhiều bài tập mà nó cũng hơi bị buồn cười một chút ấy. Tại vì là nó sẽ giúp cho bạn cảm thấy rằng là mình không phải lệ thuộc vào cảm xúc của mình ấy. Mình không coi nó là một cái gì đấy mà có thể chi phối mình ấy, thì mình có thể vượt qua nó. Chẳng hạn như là mình có viết ở trong cái lời giới thiệu trong cuốn sách ấy, là về một số cái bài tập thú vị với những kỹ thuật mà tác giả gọi là tháo móc ấy, tháo khỏi cái xiềng xích của mình một cách hiệu quả. Ví dụ như gọi tên cảm xúc theo cách tách rời khỏi bản thể. Thay vì nói tôi tức giận, hãy nói tôi nhận thấy sự tức giận. Bình thường hóa cảm xúc bằng cách tưởng tượng những ký ức buồn, những lời nói đau khổ, những điểm day dứt như một thước phim thông thường đang chiếu trên TV. Chạm vào cơ thể để thiết lập lại sự kiểm soát và đưa bản thân trở về hiện tại khi bị cảm xúc chi phối, vân vân và vân vân. Thì nếu các bạn quan tâm thì mình gợi ý nên là đọc cái cuốn sách này vì có rất nhiều cái bài tập rất là thú vị. Và khi mình đọc những cái bài tập này thì mình cũng sâu chuỗi lại những cái lời khuyên mình nhận được trong 10 năm trị liệu. Thực ra thì những phương pháp điều trị tâm lý khác nhau hay lộ trình điều trị tâm lý của mỗi người sẽ khác nhau, nhưng có những cái phương pháp và những cái bài tập chung á mà mình nghĩ rằng là không chỉ những người có vấn đề về tâm lý lâu năm á, mà cả những người bình thường. Có lúc mà mình cảm thấy quá nóng giận, hoặc có những lúc mình cảm thấy quá buồn, có những lúc mà mình phải vượt qua những giai đoạn khó khăn như mất mát người thân chẳng hạn, thì những cái bài tập này nó sẽ hỗ trợ được cho tất cả mọi người. Kể cả bạn không cần á, thì mình có thể chia sẻ với những người khác cần hơn. Thứ năm, lo lắng thông thường khác với rối loạn lo âu. Người therapist gần nhất của mình, cô ấy dùng từ worry, có nghĩa là lo lắng thông thường, khác với anxiety, có nghĩa là rối loạn lo âu. Thì thực ra trong tiếng Việt thì mình nghĩ rằng là không có cái sự phân biệt quá là khác với những từ này, thì nó sẽ khiến cho mình cảm thấy hơi bị confused, mình bị không hiểu là mình đang trải qua cảm xúc là bình thường hay là những cái cảm xúc này là bản thân mình có vấn đề, mình cần phải đi đến tìm tư vấn tâm lý. Thì theo lời phân tích của cô therapist của mình á, thì cái worry, cái lo lắng thông thường ấy, nó là những cái cảm xúc mà mình thường có khi mình đang làm một cái việc gì đấy mà mình rất là quan tâm, chẳng hạn như là trước kỳ thi học sinh giỏi chẳng hạn, thì tất nhiên mình sẽ cảm thấy hồi hộp chẳng hạn, hay là mình sắp sửa ngày mai là đám cưới chẳng hạn, thì mình rất là lo lắng không biết mọi thứ nó có xảy ra được bình thường hay không này, rồi là mọi chuyện như thế nào này, hay là khi mà mình đang trả nợ chẳng hạn, mình mắc nợ chẳng hạn, thì mình có rất nhiều cái nỗi lo làm sao mình có thể trả nợ được nhanh chẳng hạn, mọi người có siết nợ mình không chẳng hạn, thì đấy là những cái lo lắng thông thường. Nhưng mà khi mình có anxiety, tức là những cái rối loạn lo âu ấy, là cái biểu hiện là nó khiến cho mình cảm thấy là ví dụ run lên bần bật, mình không thể kiểm soát được tay chân của mình chẳng hạn, hay là nó ảnh hưởng đến cuộc sống hàng ngày của mình, chẳng hạn như là mình mất ăn mất ngủ chẳng hạn, hay là mình tự nhiên mình không ra khỏi giường này, hoặc là mình không thể nói chuyện
được chia sẻ với người thân của mình, và mình cứ khóc hoài, mình không thể kiềm được cái nước mắt của mình ấy, hay là tất cả những cái hành động gì mà nó khiến cho cái cuộc sống hàng ngày của mình bị ảnh hưởng, mình không thể kiểm soát được ấy, thì đấy là anxiety hay là rối loạn lo âu. Thì mình thấy rằng là nếu mà trong cuộc sống hàng ngày ấy, mình gặp những cái worry, những cái lo lắng thông thường ấy, thì đấy là những cái biểu hiện bình thường của con người, và đôi khi những cái điều đấy nó tốt, bởi vì là nếu mình không cảm thấy lo lắng ấy, thì làm sao mình có thể có cái động lực để mình chuẩn bị tốt cho kỳ thi chẳng hạn, mình làm sao để mình có thể để ý đến những cái chi tiết tiểu tiết trong đám cưới của mình chẳng hạn, hay là mình biết được rằng là mình đang thực sự quan tâm đến cái vấn đề này. Thế nhưng mà khi mà những cái lo lắng này nó ảnh hưởng đến cái thể chất của mình, nó ảnh hưởng đến cái chất lượng sống hàng ngày của mình, ảnh hưởng đến những người xung quanh của mình ấy, thì mình nhận ra rằng có thể đây là cái vấn đề mình sẽ phải nhìn kỹ sâu hơn, là mình sẽ phải ví dụ đọc hiểu thêm về cái vấn đề này, hay là tìm đến những người tư vấn tâm lý để giúp cho mình thoát khỏi cái việc bị ảnh hưởng, bị chi phối về tâm lý như vậy. Thứ 6, mục đích đằng sau hành vi rất quan trọng. Trong 10 năm trị liệu tâm lý thì một trong câu hỏi mình được hỏi nhiều nhất đấy là tại sao. Ví dụ khi mình kể về việc là mình đã làm cái điều này thì đối với mình thì nó rất là bình thường và đương nhiên. Thế nhưng mà therapist luôn hỏi là tại sao chị làm cái điều này ở cái thời điểm này, tại sao? Thì khi mình trả lời câu hỏi tại sao ấy, thì mình mới nhận ra rằng là cái mục đích đằng sau cái hành vi của mình là gì. Có những hành vi mình nghĩ rằng là nó rất tích cực và đương nhiên, thế nhưng mà cái mục đích đằng sau của nó lại là một cái mục đích tiêu cực, là mình muốn trốn tránh bản thân, hay là mình muốn giấu giếm một cái gì đấy, thì nó thực ra lại là một cái hành vi tiêu cực. Thì ở trong cuốn sách Bẫy Hạnh Phúc ấy, tác giả dành rất nhiều thời gian để nói về cái chủ đề này. Thì mình có trích một cái đoạn ở trong cái phần giới thiệu của mình sẽ đọc cho các bạn. Cuốn sách đưa ra ví dụ về Michelle, một phụ nữ tưởng như có tất cả nhưng vẫn không hạnh phúc, ngày đêm trăn trở với suy nghĩ không ai thích tôi không xứng đáng. Tác giả phân tích, do Michelle chịu ảnh hưởng từ quá khứ bị bố mẹ bạo hành, dẫn đến cảm giác luôn phải làm hài lòng mọi người khi đã ở tuổi trưởng thành. Những hành vi hàng ngày của Michelle như thường xuyên làm việc muộn để giúp đỡ đồng nghiệp, luôn chiều theo mọi ý thức của chồng con, không bao giờ nói không, tưởng như rất tích cực nhưng lại hủy hoại con người cô ấy từ bên trong. Bởi vậy, mục đích đằng sau của việc chúng ta làm rất quan trọng và ảnh hưởng trực tiếp tới cách ta định nghĩa, thực hiện và cảm nhận hạnh phúc. 7. Trải nghiệm tuổi thơ có ảnh hưởng rất lớn tới con người chúng ta khi ở độ tuổi trưởng thành. Những cái ví dụ mình vừa đọc ở trong cuốn sách thì bản thân mình là một người học giáo dục thì mình hiểu hơn ai hết là cái việc giáo dục của mình, cái trải nghiệm của mình khi mình từ một đứa bé cho đến khi mình trưởng thành, nó có ảnh hưởng rất lớn đến cái nhân cách và cái góc nhìn của mình về cuộc sống, và rất là sâu sắc về cảm xúc và cái cách để mình điều hòa, mình giải quyết những cái vấn đề khó khăn trong cảm xúc của mình, nó ảnh hưởng rất lớn. Thì mặc dù bản thân mình cũng sinh ra trong một gia đình mình nghĩ rằng là tương đối là êm ấm, với cái tuổi thơ khá là êm đềm, thế nhưng mà có rất nhiều cái trải nghiệm ở trong quá khứ mà sau này khi mình được trị liệu tâm lý, mình bắt đầu nói về tuổi thơ của mình á, thì người trị liệu hỏi rất là nhiều là chuyện đấy thực ra đã xảy ra à? Bạn cảm thấy như thế nào khi ở cái hoàn cảnh như vậy? Bạn nghĩ rằng là cái cảm xúc, cái suy nghĩ, những cái trải nghiệm tuổi thơ như vậy thì ảnh hưởng đến mình như thế nào ở tuổi trưởng thành? Thì những câu hỏi thì nó khiến cho mình nhận ra rằng là có rất nhiều cái sâu chuỗi ấy, ảnh hưởng ấy. Bản thân mình không nhận ra bởi vì đấy là một phần của mình. Thế nhưng mà khi mình nhận ra cái ảnh hưởng của tuổi thơ, nó sẽ khiến cho mình hiểu hơn tại sao mình lại có cái cư xử như thế ở cái thời điểm đấy. Tại sao người khác thì không có vấn đề với chuyện đấy nhưng mình thì lại có? Bởi vì cái tuổi thơ của người ta khác, bởi vì cái sự trưởng thành người ta khác, bởi vì bố mẹ người ta khác, cái hoàn cảnh sống của người ta khác, thì người ta sẽ có cái cách giải quyết khác, hoặc là cái cách nhìn về cuộc sống khác. Thì một trong những bài tập mà mình làm trong năm vừa rồi khi mình làm việc với therapist gần nhất của mình ấy, thì cô ấy có yêu cầu mình là hãy dành một ngày để viết vào trong cuốn nhật ký, cái journal của mình ấy, là cái trải nghiệm tuổi thơ của mình lớn lên tại Việt Nam, ở Hà Nội, và sống với ba mẹ mình như thế nào. Thì ban đầu mình cũng không để ý đến bài tập này lắm, nhưng mà kiểu cô ấy thường xuyên nhắn tin hỏi là mình đã làm xong bài tập chưa. Thì mình cũng dành thời gian phải đến một nửa ngày ấy, là mình viết lại cái quá khứ của mình, viết lại toàn bộ tuổi thơ của mình vào trong cuốn nhật ký như là một cuốn sách ấy. Thì cái quá trình mình viết là mình vừa viết mình khóc tùm lu luôn á. Mà như mình đã nói là mình sinh ra trong gia đình là mình nghĩ là tương đối êm ấm, nhưng mà có những cái kỷ niệm á mà nó gợi cho mình nhiều thứ tổn thương ấy, mà có thể cũng không phải là vì gia đình bố mẹ mình hay là ai hết, mà vì văn hóa, vì xã hội ở Việt Nam khi đấy, vì những cái rào cản về giới, rồi những rào cản về tài chính, về giai cấp ấy, nó khiến cho mình có những cái tổn thương nhất định. Thì mình viết ra, và trong quá trình viết mình đã học được rất là nhiều về bản thân mình. Mình trước
cần phải đến mang cái bài tập đấy đến cho người tư vấn tâm lý của mình, và mình đã có rất nhiều cái kết luận riêng cho mình rồi. Và khi mình gặp cô ấy với cái cuốn journal của mình thì bọn mình đã làm việc cùng nhau từng phần một để phân tích lý giải tại sao mình lại có những cảm xúc như vậy khi đấy, và nó ảnh hưởng như thế nào đối với con người của mình khi trưởng thành. Thì nếu mà các bạn đang xem video này cũng có những cái băn khoăn về sự ảnh hưởng của tuổi thơ của mình, thì mình cũng khuyên rằng các bạn có thể làm cái bài tập này. Nó thực ra không mất của mình một cái gì hết, nó chỉ tốn thời gian một chút xíu thôi. Và nếu bạn cảm thấy không thoải mái ấy, thì bạn có thể viết ra xong rồi bạn đốt đi, hoặc bạn xé đi, hoặc là bạn có thể viết bằng tiếng Anh chẳng hạn, hoặc là tiếng nước ngoài đấy để người thân của mình không đọc và cảm thấy bị tổn thương chẳng hạn. Những cái này là mình chỉ viết cho mình không phải chia sẻ cho ai hết. Trừ khi bạn có tư vấn tâm lý thì bạn cũng có thể chia sẻ cái ý tưởng này cho người tư vấn của bạn để xem là bạn có thể làm việc với họ để thực hiện những cái bài tập tương tự hay không. Thì trong năm vừa qua cái bài tập này là một trong những bài tập có ảnh hưởng rất lớn với mình. Mọi người bây giờ nói rất nhiều về self-care hay là chăm sóc bản thân, nhưng mà self-care thực chất là gì? Thì người tư vấn tâm lý gần nhất của mình ấy, cô ấy có nói rằng là cái việc quan trọng khi bạn làm những cái hoạt động self-care, mặc nó là hoạt động gì chăng nữa, nó không quan trọng là cái hoạt động đấy là hoạt động gì, mà quan trọng là cảm xúc của bạn sau khi làm cái hoạt động đấy là như thế nào. Bạn cảm thấy thoải mái hơn, thư giãn hơn, tích cực hơn hay không. Một trong cái ví dụ cô ấy đưa ra là chẳng hạn như là mọi người vẫn nói, hoặc là người ta vẫn truyền thông ở trong những cái post về self-care là đọc sách, đúng không? Đọc sách thì khiến cho mình cảm thấy thường là an yên hơn, rồi tĩnh hơn, rồi mình có kiến thức. Thì rất nhiều người thích đọc sách như là một cái routine, cái chu trình self-care của họ. Thế nhưng cô ấy nói rằng là có những cuốn sách thì nó rất là khó đọc chẳng hạn. Chẳng hạn như cái cuốn Bẫy Hạnh Phúc này không phải là một cuốn dễ đọc một chút nào. Và đôi khi trong quá trình đọc ấy, mình phải ngừng lại rất là nhiều, bởi vì là nó có những cái bài tập hay là nó có những cái phần mà nó chạm đến những cái nhạy cảm trong mình chẳng hạn, thì mình cảm thấy rất là khó để đọc được, và mình phải ngừng một chút để nghỉ ấy, thì mình mới đọc tiếp. Thì cảm xúc sau khi mình đọc cuốn sách nó khó nhằn ấy, thì nó không phải là một cái cảm xúc mà nó nhẹ nhàng hơn, thư giãn hơn. Nó sẽ cho mình nhiều kiến thức và nó cho mình nhiều cái để suy nghĩ, nhưng mà nó chưa chắc là một cái hoạt động self-care, chăm sóc bản thân mà theo đúng cái nghĩa là mình được relax, mình thư giãn và mình được recharge, tức là mình được tiếp lại năng lượng để cho mình tiếp diễn đến cuộc sống tiếp theo của mình một cách tích cực hơn. Thế do vậy cái bài học về self-care này nó khiến cho mình mỗi khi mình bắt đầu một cái quyết định ở đấy, để ví dụ cuối tuần này mình sẽ làm một cái hoạt động chăm sóc bản thân ở đấy, thì mình luôn luôn nghĩ rằng là sau khi làm cái hoạt động này á thì mình sẽ cảm thấy như thế nào. Thì nếu mà cái hoạt động đấy là bởi vì là mình nghĩ là mình cần phải làm vì chồng với con mình muốn làm hoạt động đấy chẳng hạn, hay là mình nghĩ là mình phải làm bởi vì là mọi người nói rằng cái hoạt động này chính là cái hoạt động tốt nhất trong việc chăm sóc bản thân chẳng hạn, thì mình luôn luôn mình dừng lại bản thân một chút, mình nghĩ là thực ra ở đây là một hoạt động cho mình, vậy mình mới là cái đối tượng mà mình nên quan tâm nhất. Mình cảm thấy như thế nào sau khi mình làm cái hoạt động đấy, mình có nên làm hoạt động tiếp theo hay không, và đấy có thực sự là cái hoạt động mà mình cho là chăm sóc bản thân theo quan điểm của mình thôi, chứ không phải là những người khác như thế nào. Thì bài học này mặc dù nhỏ nhỏ thôi, nhưng mình nghĩ rất là quan trọng mỗi khi bạn nghĩ về những hoạt động chăm sóc bản thân của mình hàng ngày, hoặc là cuối tuần, hoặc là những cái dịp mà bạn có thời gian cho chính bản thân mình. Nhưng mà khi nào thì mình cần tìm đến chuyên gia tư vấn tâm lý, còn khi nào thì mình có thể tự chăm sóc bản thân và sử dụng những cái bài tập dụ cho những cuốn sách như thế này. Thì sau 10 năm mình được trị liệu tâm lý và cũng trải qua rất nhiều giai đoạn thăng trầm, với có những cái thời điểm mà mình cũng không gặp người tư vấn tâm lý, có những thời điểm thì mình phải gặp hàng tuần, thời điểm mình phải học hàng ngày. Thì mình rút ra được một số kết luận cho riêng mình ấy. Thì theo mình thì có 3 trường hợp mình nên đi tìm người tư vấn. Cái trường hợp thứ nhất là trường hợp bị mất kiểm soát. Thì chẳng hạn như là mình đang gặp phải một cái khủng hoảng gì khủng khiếp, mình đang trải qua sang chấn chẳng hạn, mình muốn hại bản thân, mình có suy nghĩ là hại người khác, hay là mình có một cái vấn đề ở đấy mà mình cảm thấy mình không thể kiểm soát được cơ thể của mình chẳng hạn, là mình không thể ngừng khóc, mình không thể ngừng ngủ, mình không thể ra khỏi giường, nó ảnh hưởng chất lượng cuộc sống của mình ấy. Tức là mình bị mất kiểm soát chính cơ thể, chính đầu óc và chính cái cuộc sống của mình ấy. Thì khi bạn ở cái tình trạng mất kiểm soát như vậy thì bạn rất nên ít nhất là cầm điện thoại lên và hỏi một ai đấy, nhờ sự giúp đỡ để thoát khỏi cái tình trạng khủng hoảng như vậy. Trường thứ hai là khi mà bạn đối diện với một cái quyết định cực kỳ quan trọng. Thì cái điều này mình cũng học được trong cái quá trình mà mình được điều trị tâm lý ở nhà trường ấy. Thì người ta luôn nói rằng là trước khi bạn đưa ra quyết định, ví dụ là nghỉ học chẳng hạn, hay là chuyển sang học một cái ngành khác, hoặc là mình muốn kiện tụng một cái gì đấy rất lớn với nhà trường, với thầy cô chẳng hạn, thì mình nên nói chuyện trước với chuyên gia tư vấn tâm lý để người ta có thể đánh giá rằng là cái quyết định đấy nó có được đưa ra trong hoàn cảnh mình đang minh mẫn về tâm lý hay không, hay là nó bùng phát cho
giai đoạn mình đang cảm thấy rất là giận, hoặc là mình đang bị mất kiểm soát, hoặc là mình đang cảm thấy là rất là hào hứng thái quá với một cái gì đấy, và mình dễ là mình sẽ hối hận sau này ấy. Thì đấy là cái lời khuyên của người tư vấn ở nhà trường đưa ra cho mình, là ở cái vị trí là một sinh viên, và mình cảm thấy là nó có ý nghĩa quan trọng, rất là quan trọng đối với mình trong cái hành trình của mình. Thì nếu bạn nào theo dõi hành trình của mình thì bạn cũng biết rằng là có một cái giai đoạn mình rất là khủng hoảng trong cái quá trình là mình nộp từ thạc sĩ lên tiến sĩ ở Mỹ. Tại thời điểm đấy mình có rất nhiều thứ stress, và mình có cái suy nghĩ rằng là mình sẽ không bao giờ đạt được học bổng, mình sẽ không đạt được cái ước mơ được tiến sĩ. Cho nên là có một cái cơ hội đến với mình, đã mời mình đến để nói chuyện với giáo sư ở trường mới mà người ta nhận cái hồ sơ tiến sĩ của mình ấy, để bàn về cái cơ hội được học bổng. Nhưng mình luôn luôn trong đầu mình nghĩ là mình không muốn đi, mình viện mọi lý do để mình không đi gặp người ta, bởi vì mình sợ thất vọng ấy, mình sợ bị từ chối ấy. Thế là mình mới nói cái câu chuyện đấy cho người tư vấn của mình khi ấy. Thì mình rất là biết ơn cô ấy, bởi vì cô ấy đã nói với mình rằng là Chi à, bạn chẳng có cái gì để mất cả. Mình không có cái gì phải xấu hổ cả. Kể cả khi người ta có từ chối bạn chăng nữa thì nó cũng không ảnh hưởng gì. Bạn sẽ có một con đường khác và cuộc sống sẽ tiếp tục. Không có lý do gì mình không đến gặp người ta cả. Thì một cái lời nói ngắn gọn cô ấy thôi khiến cho mình bừng tỉnh ấy. Mình nhận ra là mình đưa ra cái quyết định không đi gặp cái cơ hội của mình, bởi vì là mình không tự tin bản thân mình, mình không minh mẫn ấy. Chứ không phải là bởi vì là mình thực sự mình không muốn đi gặp người ta. Thì sau khi mình nhận được cái lời khuyên đấy, mình đã book vé tới gặp cái ngôi trường mới và những cái giáo sư mới, và mình đã thuyết phục họ cho mình được học bổng toàn phần. Cuộc đời mình đã thay đổi từ đó, và đấy là câu chuyện mà đã xảy ra khoảng độ 6-7 năm trước rồi. Nhưng mà mỗi lần nghĩ về nó thì mình luôn luôn biết ơn ấy. Cái người tư vấn của mình khi ấy đã đưa cho mình cái lựa chọn, đã giúp cho mình nhận ra cái con đường mà mình bị cái đầu óc của mình nó làm cho mình lú lẫn ấy. Thì nếu mà các bạn đang đối diện một cái quyết định lớn như vậy thì mình rất là nên nói chuyện với một ai đấy có kinh nghiệm và có chuyên gia trong lĩnh vực về tâm lý để giúp cho mình nhìn nhận được rõ hơn. Cái trường hợp thứ ba, và cũng là trường hợp của mình trong cái năm gần đây ấy, là mình không gặp cái khủng hoảng gì trộm vía, không gặp cái khủng hoảng gì quá lớn, nhưng mà mình vẫn muốn để đi tư vấn tâm lý để giữ được cái tâm lý bình ổn. Mình biết là cái lịch sử tâm lý của mình là mình có vấn đề, cho nên là mình nghĩ rằng là nếu mà mình gặp tư vấn thường xuyên ấy, thì người ta sẽ giúp cho mình giải tỏa cái vấn đề mặc dù là nhỏ mà hàng ngày của mình, để tránh nó thành một cái vấn đề lớn mà mình không nhận ra, nó khiến cho mình bị mất kiểm soát trong cuộc sống. Cũng như là cái buổi gặp như thế nó sẽ giúp cho mình đào lại quá khứ của mình ấy, làm những cái bài tập như cái bài tập mình vừa nói về quá khứ, về tuổi thơ của mình, để giúp cho mình hiểu bản thân của mình hơn và trở thành một con người tốt hơn. Thì đấy là 3 trường hợp mà mình nghĩ rằng là bạn có thể cân nhắc để tìm tư vấn tâm lý. Và khi bạn gặp tư vấn tâm lý, bạn cũng có thể nói rằng là đây là một trong những lý do tại sao mà tôi tìm đến tư vấn tâm lý ngày hôm nay. Người ta sẽ giúp bạn được tốt hơn nếu ta biết được cái lý do thật, cái big why đằng sau cái cuộc gặp của bạn. Bài cuối cùng và cũng là bài học lớn nhất mà mình nghĩ mình học được thông qua cả một thập kỷ trị liệu tâm lý, đấy là bớt phán xét người khác. Bản thân mình ấy là một người có vấn đề về tâm lý, và mình đã từng nghe rất nhiều lời bình luận về cái vấn đề này trực tiếp với mình, hay là gián tiếp thông qua comment, rồi người khác nói về mình ấy, thì mình thấy rằng là có những cái điều mà mọi người không nên nói khi mọi người không biết về cái hoàn cảnh tâm lý của người khác. Cái điều đầu tiên mọi người hay nói rằng là có thế mà cũng đi điều trị tâm lý, làm vẻ cái bọn này trẻ con, có cái gì đâu, có ra vẻ bày vẽ. Thì bạn không phải là người ta, bạn không biết được cái tình trạng tâm lý của người ta như thế nào, bạn không phải là chuyên gia, thì bạn không nên đưa ra cái lời phán xét như vậy. Bản thân mình ngày xưa ấy, mình cũng như vậy thôi. Mình cũng đưa ra những phán xét rất là nhiều. Thậm chí mình nghĩ rằng chắc phải có tiền thì mới đi tư vấn tâm lý, phải cái này dành cho những đối tượng nhà giàu thôi. Nhưng mà từ câu chuyện của chính mình ấy, vì bản thân mình cũng không phải trả quá nhiều tiền để tư vấn tâm lý, cho nên mình nghĩ rằng là có rất nhiều trường hợp trong cuộc sống mà nó không phải như bạn nghĩ, và người ta không phải là bạn. Do vậy là mình không nên đưa ra những cái lời phán xét khi mình chưa có đủ cái thông tin, và mình cũng không có thẩm quyền để mình đưa ra những cái lời nhận xét như vậy. Cái lời nhận xét thứ hai mình nghe thấy rất nhiều từ các bậc phụ huynh ấy, hay là từ những cái người mà kiểu họ rất là mạnh mẽ. Họ nói rằng là kiểu ngày xưa tao còn khó khăn hơn thế, hoàn cảnh của tao còn khổ hơn thế, tao vẫn vượt qua được, tao đâu cần phải tư vấn gì đâu. Hay là ui rồi có thế thôi mà mày cũng phải làm cuống lên, ngày xưa cái hồi đấy, cái lúc đấy tao cũng có trong cái hoàn cảnh này, vân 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 vân. Thì thứ nhất ấy, bạn là bạn, người ta là người ta. Đừng lấy cái trải nghiệm bản thân mình ấy làm cái thước đo cho người khác. Bạn mạnh mẽ, tốt cho bạn, nhưng mà đừng dùng cái sự mạnh mẽ đấy để đàn áp tâm lý của người khác và khiến cho người ta cảm thấy yếu hơn mình. Người ta có vấn đề tâm lý là bản thân người ta đã có một cái gì đấy nó mong manh sẽ vỡ trong người ta rồi, và bạn không nên so sánh như vậy. Bởi vì kể cả là ví dụ anh em trong cùng một nhà chẳng hạn,
Thế nhưng mà tuổi thơ của mỗi người khác nhau, vì là cái cách đối xử ví dụ nam và nữ khác nhau chẳng hạn, hay là những cái sang chấn tâm lý của mỗi người trong cái quá trình mình trưởng thành khác nhau. Mình không nên so sánh là vì là ta là mẹ của mày cho nên là cái cảm xúc của mày phải giống như tao, hay là ta là anh của mày thì tại sao mày có cái suy nghĩ đấy mà tao thì không. Cái đấy nó không thể quy chụp như vậy được. Nếu mà mọi người ai cũng giống như vậy thì cần gì phải có chuyên gia, cần gì phải có lộ trình cho từng người một. Do vậy là mình đừng nên dùng cái câu chuyện của mình và cái góc nhìn của mình để áp đặt cho người khác. Thứ ba là mình hoàn toàn phản đối cái việc mà xã hội dán nhãn cho những người tìm đến chuyên gia tâm lý là ôi con thần kinh, ôi điên, chụp mạch, phải có thuốc thì mới có thể sống được, ABC. Mình thấy rằng là những cái comment, những cái bình luận thì nó rất là tổn thương ấy. Nó khiến cho những bạn trẻ mà thực sự có nhu cầu và có thể trở thành một người khỏe mạnh hơn, tốt hơn khi tìm đến bác sĩ tâm lý, và họ cảm thấy ngần ngại khi thậm chí cầm lên những cuốn sách về tâm lý như thế này. Thì mình nghĩ rằng là chúng ta nên thay đổi nhận thức và nên giúp cho xã hội mình hiểu hơn về vấn đề sức khỏe tinh thần. Thì trước hết là bản thân mình nên tránh nói những cái lời lẽ tiêu cực như vậy. Thứ hai là khi mình nghe những người khác có lời bình luận ác ý như vậy thì mình nên bảo vệ cái đối tượng bị chỉ trích. Mình nên nói với cái người đưa ra những cái bình luận ấy là bạn không nên nói như vậy khi bạn không hiểu về cái hoàn cảnh cá nhân người khác, bạn không biết rằng là những cái lời nhận xét của bạn có thể ảnh hưởng đến tâm lý của người khác như thế nào. Mình nghĩ đây là một cái chủ đề mà mình hy vọng có thể cởi mở thảo luận hơn trong tương lai, và mình hy vọng là các bạn có thể học được nhiều từ câu chuyện của mình trong video ngày hôm nay. Và các bạn đã xem video đến giây phút cuối cùng thì mình rất là biết ơn các bạn, và mình rất là tò mò muốn biết rằng cái trải nghiệm của bạn đối với vấn đề tâm lý như thế nào. Bạn đã từng đi tìm đến chuyên gia tâm lý hay đã từng có sự kết nối nào về tư vấn tâm lý hay chưa? Thì nếu các bạn có những cái trải nghiệm tương tự hoặc là muốn có những trải nghiệm tương tự thì hãy comment phía dưới cho mình biết nhé. Mình rất là muốn mở cái buổi thảo luận này tiếp tục ở dưới phần comment với tất cả mọi người. Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye!